Lên núi hái nấm thôi nào. Phong cảnh ở đây đẹp thật đấy. Không chỉ có cảnh đẹp nằm mãi không chán, mình còn phát hiện khu vườn nấm cổ tích ngoài đời thực. Cứ như mình đang lạc vào chuyện cổ tích vậy à. Mọi người mau nhìn kìa. Đó là gì vậy? Vừa mới lên núi, ta thấy ngay nấm Bolitaceae trong chuyện cổ tích rồi. Tiếng nhổ nấm lên nghe đã tai thật. Nhìn kỹ bên trái lại có thêm phát hiện. Không ngờ lại dễ đến vậy. Bên cạnh còn có thêm một cây nữa. Hai nấm rẽ như lấy đồ trong túi vậy. Lại phát hiện thêm một cây cực phẩm. Nhìn hơi hơi đáng yêu luôn. Ô, đây mới đúng là cây nấm trong chuyện cổ tích chứ. Trông chuẩn chỉnh như máy làn da vậy. Dễ thương quá. Lại thêm một bé mập ú vàng óng nữa. Nhìn nó béo tròn ghê. Thật nhìn là biết ngon rồi. Ngon nào để mình vỗ nhẹ cái. Ôi trời, nó to thật luôn á. Cầm trên tay đầy bất ngờ luôn. Nhìn mặt nó hơi hơi không đứng đắn lắm. Tính tình cũng hơi bướng bỉnh. Mình dùng hết sức luôn rồi. Cuối cùng cũng bắt được em nó. Ngoài hơi không đứng đắn ra thì mọi thứ đều ổn. Bé nhỏ này mình cũng mang đi luôn. Dễ dàng xử lý. Mình thích hái kiểu này nhất. Đẹp trai như sói ca vậy đó. Bên cạnh tảng đá còn một cây nữa. Suýt nữa thì bỏ sót. Dù nó đã nở bung rồi, nhưng mình vẫn không chê bé mập này đâu. Thích lắm. Không chỉ nhìn kỳ lạ, ăn cũng thơm ngon lắm á. Cây này mới là cực phẩm. Là mình mê không rời tay luôn. Càng nhìn càng thích. Nhiều thật luôn á. Dưới chân lại có thêm một cây. Nhìn hơi giống hình trái tim. Lại phát hiện thêm một cây nữa. Hôm nay đúng là may mắn bùng nổ luôn. Mình còn chưa nói xong, vừa dứt lời, bên cạnh lại thấy thêm một cây. Tất cả theo mình về nhà nhé. Trời ơi, cây này to thật đấy. Mà còn nhìn đáng yêu nữa chứ. Trông giống hình trái tim luôn. Ây da. Ôi trời luôn á. Haha. Hai anh em này chắc đợi mình lâu lắm rồi nhỉ. Theo anh về nhà, cho tụi em ăn ngon uống đã nha. Đâu phải ở đây dầm mưa dãi gió. Theo mình về hưởng phúc nào. Cây này nhỏ quá, hơi không muốn lấy nữa á. Cây này thích ghê. Mình thích mấy bé mập ú. Trong bụi cỏ còn giấu thêm một cây. Gặp được mình là mấy bạn may mắn rồi đó. Mấy bé nấm mập đáng yêu nhiều thật luôn. Hái nhiều tới mức run cả tay luôn rồi. Nấm còn bốc này thôi thì mình miễn cưỡng nhận nhé. Loại da quá như này, phơi khô nấu gà hầm nấm là hợp nhất. Hôm nay may mắn thật đó. Nhặt đầy 3 thùng lớn. Cộng thêm một gùi nữa, mang về ăn không hết luôn. Lên núi hái nấm thôi nào. Đẹp quá đi mất. Cảm giác như mình lạc vào tiên cảnh vậy. Nghe nói có người nhặt được 25 kg nấm gan bò. Lên núi rồi mới phát hiện khu vườn nấm như trong phim hoạt hình. Mình lập tức chạy thẳng tới ổ nấm luôn. Không ngờ luôn đó, lại còn nấm Bolitaceae đẹp thế này. Nhìn hình dáng lạ quá trời luôn. Y hệt cây nấm trong chuyện cổ tích vậy. Cùng nghe tiếng nhổ nấm lên nào. Giòn tan cực đã tai. Âm thanh này nghe giải tỏa thật sự. Trong bụi đỗ quyên còn có thêm một cây. Không ngờ lại đáng yêu như vậy. Hai anh em ngoan ngoãn theo mình về nhà nhé. Cô, cây này mập ú luôn á. Tròn vo nhìn đầy thịt quá trời. Mình chảy nước miếng luôn rồi. Cây này còn tròn hơn nữa. Giống nấm trong hoạt hình vậy. Ngoan để mình vỗ nhẹ cái nào. Trời ơi, mình mê quá rồi. Mình không chê bạn hơi già đâu. Một ngón tay là nhấc được luôn. Bên cạnh lại thêm một cây nữa. Sơ vào là biết ngay bé mập ú rồi. Nhiều ghê luôn. Lại phát hiện thêm hai bé vàng mập mạp. Lắc vài cái mới nhổ lên dễ được. Lắc lắc cho khỏe người. Phải nói là hai bé vàng mập này nhan sắc đỉnh thật. Càng nhìn càng thích. Trong bụi hoa đậu quyên nhỏ phát hiện một bé ngốc nghếch. Thật ra nó cũng là nấm Bolitaceae thôi. Chỉ là hơi ngốc chút xíu. Bé mập này trốn kỹ thật đó. Bên cạnh còn thêm một cây. Mang hết về luôn. Con suối này đẹp thật. Quay một đoạn mới được. Lại là một bé mập tròn vó nữa. Anh Hà, cặp song sinh đầu tiên của hôm nay đây rồi. Bên cạnh còn một cây nữa. Lấy luôn. Cây này nhìn cũng lạ ghê. Cây này cũng không tệ. Một bé mập to đùng. Cầm trên tay cảm giác thành tựu ghê luôn. Nấm da báo cực độc. Phải đạp tiêu hủy ngay. Cây Bolitaceae này bị sen cắn mất rồi. Đây là loại chuyên ăn nấm đó. Âm thanh này nghe đã thật. Bên cạnh còn một cây nữa. Mình tuyệt đối không bỏ sót cây nào đâu. Cây này mọc chuẩn quá trời luôn. Y chang luôn á. Tay mình cắt tới mềm nhũn rồi. Đã quá trời luôn. Trời ơi, lại thêm một bé vàng mập ú nữa.
Nơi này đúng là kỳ diệu thật, nấm Bolitaceae nhiều tới mức khó tin. Mình thích nhát tiếng nhổ nấm lên. Tới giờ mình đã nhặt được 2 thùng rồi. Cảm giác chỉ cần chịu đi tìm thì sẽ nhặt không hết nấm Bolitaceae luôn. Loại bé vàng mập như này là ngon cực phẩm. Còn loại vàng mập đã nở bung như này thì vị chỉ bình thường thôi. Ra quá rồi. Ô, cây này mọc chuẩn thật luôn. Chân siêu dài, cầm trên tay nặng chịu thích ghê. Đây mới là cực phẩm trong cực phẩm. Vừa to vừa vàng. Bên cạnh còn một bé cực phẩm nhỏ nữa. Cũng theo mình về nhà nhé. Bên cạnh còn nữa, nhặt mãi không hết. Mấy bé mập ủ đáng yêu cầm là không muốn buông. Hôm nay nhặt đầy một gù luôn, cộng thêm 3 thùng nữa. Mưa ở rừng sâu càng lớn thì nấm mọc càng tốt. Mình vừa chạy vào rừng xem thử. Quả nhiên đã phát hiện ra nấm rừng. Dù có trốn kỹ đến đâu cũng không thoát được đôi mắt của mình đâu. Một cây nấm gan bò hàng tuyển, thu phục cực kỳ dễ dàng. Chất lượng tốt thật đấy. Bên cạnh lại thấy một cây nấm sốt xanh. Chỉ mới lộ ra cái đầu nấm thôi, nhưng cũng không thoát khỏi bàn tay mình đâu. Đây là cây nấm sa mạc. Bạn mọc to thế này, vô sợ người ta không nhìn thấy bạn hay sao? Nấm gan bò thịt vàng. Con có thể gọi bạn ấy là hoa vùng cao. Mau nhìn xem kia là nấm gì kìa. Không có 50 năm kinh nghiệm thì không phân biệt được thật giả đâu. Trông giống nấm sữa nghệ Tây, nhìn kỹ lại thì không phải, vứt thôi. Loại này mà ăn sống là thấy người tí ho nào rác luôn đó. Nấm đỏ giả, máu hơi nhạt. Ăn vào là Tào Tháo rượt tới bến luôn. Giờ phút kiểm tra thị lực lại đến rồi. Cho dù có trốn đến tận chân trời góc bể, mình cũng sẽ tìm ra các bạn thôi. Đây chính là cây nấm rễ xanh vị cực thơm ngon. Mưa càng lớn thì hứng thú hái nấm của mình càng cao. Đây lẽ nào là nấm chân hổ? Không phải đâu, tất nhiên không phải rồi. Đây là nấm chân hổ giả. Ăn sống vào là nó đắng đến mức khiến bạn nghi ngờ nhân sinh luôn. Thật không dám tin vào mắt mình nữa. Ở nơi này mà cũng có nấm tùng nhung sao? Dù cây nấm này đã già rồi, nhưng cũng không ảnh hưởng đến sự yêu thích của mình dành cho nó. Phát hiện một cây nấm tán độc. Ăn nhầm cây này là tàn nát cõi lòng đúng nghĩa đen luôn. Lại là loại gây ảo giác nấm đỏ tán trắng này. Câu tiếp theo là gì ấy nhỉ? Ăn vào không thấy đốm đốm, mà chỉ khiến bạn bắn pháo hoa trong nhà vệ sinh thôi. Nó gọi là nấm gan bò vảy đen Lexernum ozanchicum. Loài nấm này thường mọc cộng sinh dưới gốc cây. Vỗ nhẹ một cái nào, đen đen thế này mới khỏe mạnh. Nấm đá, hay còn gọi là nấm gan bò hắc công tử. Cậu già 120 tuổi bảo là ăn được nhé. Đẹp quá đi mất. Một cây nấm miệng nhỏ màu vàng. Loại nấm tím này thì độc tính vẫn chưa rõ ràng. Nấm dây da màu tím. Không chỉ có màu sắc đẹp mắt, mà mùi vị cũng khá được. Thấy một cây nấm mặt lợn trông xấu xí thật sự. Cây này cũng là loại nấm sữa nhạt màu thuộc họ nấm đỏ. Duy nhất loại này là không thể ăn được. Hình như mình bị lạc đường rồi. Sương mù dày đặc, xung quanh toàn cảnh thế này dễ lạc lắm. Nhưng dù có lạc thì cũng phải hái đầy gùi đã rồi tính. Cây nấm san hô to thế này không hái thì phí quá. Có nơi gọi bạn ấy là nấm cái chổi. Mọi người thấy bạn ấy giống cái chổi hay giống san hô hơn? Một vùng nấm sáp hồng. Loại nấm này sản lượng cực kỳ lớn, cứ thấy một cây là chắc chắn có cả ổ. Tên khoa học là Hagersaphosaceae. Ở đây ít nhất cũng phải có mấy chục cây. Dựa trên kinh nghiệm hái nấm nhiều năm của mình thì không nên hái nhé, mang về ăn là lỗ nặng đấy vì có thể nhầm nấm độc. Mau nhìn xem mình lại tìm thấy gì ở đây này. Môi trường thế này lại ra bạn ấy không nên mọc mới đúng. Bạn là cây nấm tán Caesar, còn có thể gọi là nấm trứng gà. Ăn được nhé, còn đây là cây nấm Bắc Phong hoang dã. Vị rất ngon. Cá nhân mình thấy nó còn thơm hơn cả nấm mối. Cũng chỉ xương xương được bấy nhiêu đây thôi. Được một gùi đầy rồi. Đúng là mưa càng lớn nấm càng dễ hái mà.